Khi mà hai bên đến bờ vực của sự căng thẳng thì chúng ta có thể dùng cái công thức như sau để mà chúng ta hóa giải, đó chính là công thức feel, felt, found. Feel nghĩa là cảm thấy, tôi hiểu tại sao anh lại cảm thấy điều đó, tôi hiểu tại sao anh lại cảm thấy nó hơi mắc. Felt là đã cảm thấy, nhiều người cũng đã từng cảm thấy giống anh như vậy trước đây. Found nghĩa là nhận ra, nhưng sau khi họ sử dụng xong sản phẩm dịch vụ chúng tôi thì họ nhận ra rằng tôi hiểu tại sao lại có cảm giác như vậy. Rất là nhiều người cũng đã từng nghĩ như thế, nhưng sau khi họ sử dụng sản phẩm chúng tôi, họ nhận ra rằng. Vậy đó là cách để mà bạn có thể hóa giải được cái lo lắng của đối phương. Và nó còn giúp bạn có thêm được thời gian suy nghĩ khi đối tác đẩy bạn vào trong tình thế gây go, hóc búa. Đây cũng chính là một cái cách để hoãn binh, để bạn có thể suy nghĩ thêm khi mà đối phương đang suy nghĩ cái cách trả lời đối đáp với bạn. Chiến thuật đối phó với người không có thẩm quyền ra quyết định. Nếu đối phương nói rằng tôi không phải là người ra quyết định, mà là người quyết định sẽ là thành viên của công ty, sẽ là người khác, sẽ là của hội đồng, sẽ là của ban giám đốc, thì lúc đó bạn hãy nhấn mạnh quyền lực của họ. Tôi biết đây là vấn đề quan trọng và chị là người phụ trách công việc này. Mặc dù có ủy ban ở phía sau, nhưng mà tôi nghĩ tiếng nói của chị sẽ đóng vai trò rất là quan trọng và quyết định trong việc ra cái quyết định cuối cùng của cả hội đồng. Trong một lần tôi đi mua dây nịt thì tôi mua tới 3 cọng lận. Và khi mua thì tôi hỏi cái bạn mà bán hàng là em giảm cho anh được bao nhiêu. Thì thường không bao giờ hỏi là em giảm cho anh được không, bởi vì đối phương sẽ trả lời là không, mà mình hỏi giảm được bao nhiêu để đối phương có xu hướng là sẽ đưa ra một cái con số tiền. Thì đối phương trả lời là mỗi cộng thôi, chắc em giảm cho anh được 5.000 thôi. Thì lúc đó mình mới giật mình cái, bởi vì một cộng dây nịt như vậy là tiền triệu, bởi vì dây nịt cũng khá là tốt. Thế cho nên là giật mình cái rồi nói rằng em ơi, mỗi cộng là hết triệu mấy 2 triệu mà bây giờ giảm có 5.000 thì ít quá. Thế là đối phương mới trả lời dạ em là nhân viên, em không có quyết định được. Và thường khi bạn mua hàng mà đối phương nói đối phương là nhân viên không quyết định được thì coi như là bạn hết trả giá luôn. Nhưng không, lần này thì mình vẫn có thể tiếp tục là gì? Nhưng em là nhân viên giỏi, anh nghĩ rằng em có rất là có tiếng nói với lại bà chủ. Em có thể gọi cho bà chủ hỏi xem có thể giảm cho anh được thêm nhiêu không? Bởi vì mua tới 3 cộng lận. Ngoài ra nếu được giá anh còn mua thêm cả nước hoa này, anh mua còn thêm cả ví cả bóp này nọ đồ nữa. Với lại là anh cũng ở gần đây, anh có thể là khách quen của em. Nếu anh thấy ở đây bán được giá và xài tốt thì mai mốt anh còn quay lại nữa. Thì mình bồi thêm một vài con chốt vô. Thì như vậy bạn ấy mới cầm điện thoại lên gọi cho bà chủ. Và cuối cùng thì bà chủ đã giảm với một cái số tiền nhiều hơn, khá là nhiều. Bởi thế cho nên là với những người mà không có ra quyết định cuối cùng, chúng ta nâng vị thế của họ lên. Đặc biệt khi chúng ta đi đàm phán thì chúng ta không nên cho đối tác biết chúng ta là người ra quyết định cuối cùng. Vì sao? Vì chúng ta sẽ không còn đường rút. Ví dụ như là nếu như chúng ta mà đi đàm phán mà chúng ta ra quyết định được giảm giá cho đối phương được, thì đối phương nói rằng sao em không giảm giá cho anh. Nếu chúng ta không giảm thì có nghĩa là chúng ta đã không thương đối phương, chúng ta không có nhượng bộ đối phương. Không, chúng ta hãy trả lời em cần hỏi ý kiến của cấp trên, hoặc là em cần hỏi ý kiến của hội đồng, em cần về nhà bàn bạc lại. Thì lúc đó thì người ta sẽ ngưng cái việc mà đòi hỏi bạn phải hạ giá, hoặc là đòi hỏi bạn phải đưa ra nhượng bộ. Trong một lần, một bạn trưởng phòng kinh doanh đàm phán với lại khách hàng về chuyện dựng một cái viral video clip cho khách hàng đó. Thì khách hàng mới nói rằng cái bảng báo giá này nó hơi cao, giảm xuống dùm cho anh ấy đi. Thì bạn này mới trả lời dạ, thật ra thì cái này em không có quyết định được. Với những yêu cầu của anh thì nó rất là chi tiết và nói chung cũng là yêu cầu cao. Nên có gì để em phải hỏi lại các cái bạn mà quay dựng, rồi các bạn làm kỹ xảo, với lại hỏi lại ý sếp em ở tại công ty coi thế nào đã. Thì như vậy bạn không ra quyết định liền. Mặc dù trong trường hợp đó bạn là trưởng phòng kinh doanh và bạn có thể hạ xuống cho anh 10%, 20%, 15% gì đó. Nhưng không, bạn nói rằng bạn không có quyền ra quyết định và bạn phải về bạn hỏi lại. Thì như vậy khi mà bạn về bạn hỏi lại thì bạn sẽ có thời gian nhiều bạn suy nghĩ hơn. Rồi bạn sẽ đưa ra những quân cờ để mà bạn có thể gửi đến đối phương, để cho đối phương thấy rằng là cái việc giảm giá là gần như không thể. Và khi mà đối phương chờ bạn, có nghĩa là gì? Là đối phương cũng đang tập làm quen với cái việc mà không được giảm giá. Bởi thế cho nên là bạn cũng đừng cho người khác biết được rằng bạn là người có quyền quyết định. Tuy nhiên nếu như mà đối phương cắt cớ kêu rằng em, vậy cho anh số điện thoại của sếp em đi để anh nói chuyện trực tiếp với sếp để kêu sếp giảm giá. Thì bạn hãy cho biết sếp của bạn là một hội đồng, sếp của bạn là một ủy ban thẩm định giá, rất là nhiều người chứ không phải chỉ một người. Bởi thế cho nên là lúc đó thì họ không thể nào gọi cho cả hội đồng được.